Xem và gia đình tăng quyến chúng ta đến để chúng ta có nghi thức và làm phép tang, làm phép quan tài, phép xác để chúng ta được qua những cái tang này nhắc nhở những hồng ân Chúa đã ban cho chú đây. Và xin Chúa cùng ban cho chú được hướng bình an của Chúa và xin Chúa cùng chúc lành cho gia đình của chúng ta. Chúng ta dâng lời cầu nguyện. Lạy Chúa, Chúa đón nhận lời cầu khẩn chân thành và Chúa biết tất cả những điều chúng con thầm mong ước. Chúng con cầu xin Chúa thương đến người anh em của chúng con mới lìa bỏ trần gian, ước chi linh hồn Phêrô. Giờ đây mời đại diện gia đình lên phát tang cho tất cả mọi người. Đâu có tình yêu thương, ở đây có những Chúa Trời. Đâu có lòng từ bi, ở đây có lòng sùng kính. Đâu có tình bạc ái, khi Chúa chúc lành không ngơi. Đâu y hở tâm đầu, ở đây chưa tràn buồn vui. Xin tha thiết thương để muôn tình lân ái, xin hãy đổ đầy linh hồn yêu thiết tha. Chúa hết sức thành cảm chi phục, yêu anh em như Chúa mến yêu chúng con. Đâu có tình yêu thương, ở đây có Đức Chúa Trời. Đâu có lòng từ bi, ở đây có lòng sống. Vì đời con gieo giống biết bao đau thương, và chàng mang gai gấu bước trên.
trở về về bụi cho lạy Chúa. Trên dương gian con tìm xin đại diện cho gia đình, con xin cảm ơn ông trợ Casilo và đoàn thầy Kim Ma, các quý anh chị, bà con, cô bác và bạn bè đã bỏ thời gian quý báu để đến đọc kinh và cầu nguyện cho linh hồn Pedro là bà vợ của con. Gia đình con xin tạ ơn và xin Chúa ban nhiều hồng ân cho quý vị. Kính thưa quý cha, quý sơ, kính thưa quý vị trong các hội đoàn, kính thưa toàn thể quý vị, kính thưa toàn thể anh chị em thân bằng quyến thuộc, kính thưa toàn thể bạn bè xa gần đã đến thăm viếng và chia buồn trong tang lễ của Phêrô Trần Nhạc Sư. Cuộc đời như một định luật tự nhiên của đất trời, trăm năm thân phận con người phải trải qua sinh ly tử biệt, cũng là lẽ thường tình của cõi vô thường, sớm họp tối tan. Trong lẽ vô thường của kiếp nhân sinh, con người biết mình đang sống, cũng là nhận biết mình đang tiến dần về cõi chết. Ngày hôm nay, chúng ta đang hiện diện tại nơi đây để tiễn đưa một người, đó là Phêrô Trần Nhạc Sư. Ai cũng biết, sinh là đến, tử là quy, quy là sự trở về cát bụi. Bởi vì sự chết chính là điểm kết thúc của cuộc lữ hành nơi trần thế. Trong cuộc lữ hành này, Phêrô Trần Nhạc Sư đã làm tròn bổn phận của một người chồng, người cha và người ông. Dường như anh đã biết trước được ngày đã định, anh đã chuẩn bị gần như hoàn chỉnh những phiền toái có thể hệ lụy đến vợ con. Do đó, anh đã chuẩn bị cho chính mình những thủ tục mai táng. Anh đã thanh thản ra đi như rũ bỏ một thân xác đang ở trọ nơi cõi tạm. Ta bỏ trần gian nơi ở trọ, vô thường thế tục bước lên mây. Đời vay mượn nên đời là thế, ta hóa thân vào nước cõi tiên. Ta sẽ lên mây ngủ giấc yên, cội vàng lá rụng giấc thiền mơ. Chẳng bên cửa thấy tâm nhàn hạ, giấc mộng đi vào chuyển hóa thơm. Phêrô Trần Nhạc Sư là người em rể của tôi. Do đó tôi có một cảm nhận thân quen về anh. Anh là một con người luôn luôn tự hào về chính bản thân mình, tự hào một cách rất mạnh mẽ. Tuy nhiên, anh là người chồng, người cha rất tốt, biết thương yêu gia đình và làm tròn bổn phận. Anh là người có tấm lòng về bạn bè, sẵn sàng giúp đỡ mọi người. Những ai đến với anh, anh được bạn bè thương mến. Ngày hôm nay, chúng ta hiện diện nơi đây để tiễn biệt anh lần cuối. Xin Thiên Chúa mở rộng vòng tay đón nhận linh hồn Phêrô Trần Nhạc Sư được yên nghỉ trên nước thiên đàng. Chỉ có ngôn từ của thi ca mới đủ sức cô đọng và diễn tả chiều sâu của tâm hồn. Tôi xin tiễn biệt người anh em của tôi bằng bài thơ lục bát Khóc cho một kiếp người. Hợp tan lệ nhỏ kiếp người, mới hôm qua đã bồi hồi như xưa. Khói hương nến trắng gió đưa, ngẩn ngơ hoa cỏ còn chưa vội tàn. Đèn khuya thao thức ngọn vàng, chuỗi kinh lần hạt đôi hàng vang xa. Lời nào thánh hóa ngàn hoa, câu nào đẫm lệ đường tả áo bay. Đêm còn mộng tưởng cơn say, mắt đâu mờ nhạt còn ai trong đời. Mới thu đã vội xa rời, bỏ thương nhớ lại tơi bời cơn mê. Đêm qua mộng chẳng rủ rê, sao như cứ tưởng ai kề nhìn trông. Đầu thu sương lạnh khuê phòng, bình hoa rũ nhánh cành hồng vàng lay. Giọt lệ vỡ trên bàn tay, dài thon ngón nhỏ tràn đầy nhớ thương. Kiếp thân trong cõi vô thường,
rừng ngàn gió núi, đoạn trường bước đi. Lê Tuấn viết cho thân phận con người trong tang lễ Phêrô Trần Nhạc Sư. Thank you.
Cũng cứ
rằng núi Thái Sơn không bao giờ ngã xuống. Con cứ ngỡ rằng bàn tay cha mãi mãi bên con. Nhưng hôm nay bóng dáng cha đã khuất xa rồi, núi Thái Sơn ngã bóng cuối trời. Con ở lại với nỗi đơn côi, gọi thầm tên cha. Cha ơi, cha ơi. Con cứ ngỡ rằng núi đá kia buồn đời đơn côi. Con cứ ngỡ rằng dù mãi đây buộc bao nhiêu công ơn. Nhưng hôm nay tâm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn trên giữa biển đời có dòng lệ thấm xuống đại dương. Cả đời cha để yêu con, dạy con đi rồi dạy yêu thương, dạy con biết đâu là đúng sai. Mong con lớn khôn, mong cuộc sống vui, mong đời con sẽ được hơn cha. Nhưng rồi thời gian cứ trôi nhanh thật nhanh, vui đùa cạm bẫy cuốn con theo. Bao lần làm cha thức thâu đêm tìm con, sanh lại con yêu thương. Làm cha thật khó lắm, làm cha nhiều trái đắng, làm cha dạy con khi con đi sai đường. Nhiều vui buồn bên con, dạy con nhiều yêu thương, dạy con phải sống không thua kém ai trên đời. Dù cho nhiều sóng gió, dù cho là rất khó, dù cho cuộc sống đưa con đi nơi nào, tình cha là mãi mãi. Rồi sau này con lớn rồi sẽ làm cha như cha yêu con. Tôi dạy yêu thương, dạy con biết đâu là đúng sai. Mong con lớn khôn, mong cuộc sống vui, mong đời con sẽ được hơn cha. Nhưng rồi thời gian cứ trôi nhanh thật nhanh, vui đùa cạm bẫy cuốn con theo. Bao lần làm cha thức
thâu đêm tìm con, sanh lại con. Yêu thương làm cha thật khó lắm, làm cha nhiều trái đắng, làm cha dạy con khi con đi sai đường. Nhiều vui buồn bên con, dạy con nhiều yêu thương, dạy con phải sống không thua kém ai trên đời. Dù cho nhiều sóng gió, dù cho là rất khó, dù cho cuộc sống đưa con đi nơi nào, tình cha là mãi mãi, rồi sau này con lớn rồi sẽ làm cha như cha yêu con mãi mãi. Làm cha thật khó lắm, làm cha nhiều trái đắng, làm cha giận con khi con đi sai đường. Nhiều vui buồn bên con, dạy con nhiều yêu thương, dạy con phải sống không thua kém ai trên đời. Dù cho nhiều sóng gió, dù cho là rất khó, dù cho cuộc sống đưa con đi nơi nào, tình cha là mãi mãi, rồi sau này con lớn rồi sẽ làm cha như cha yêu con. Sự Chúa trong mọi người.